Trung Quốc công bố các biện pháp trả đũa khi thuế quan của Trung có hiệu lực. Các mức thuế quan mới được Bộ Tài chính Trung Quốc công bố vào ngày 4 tháng 2, bao gồm mức thuế 15% đối với một số loại than và khí đốt tự nhiên hóa lỏng và mức thuế 10% đối với dầu thô, máy móc nông nghiệp, ô tô phân khối lớn và xe bán tải. Thuế quan của Trung Quốc có hiệu lực vào ngày 10 tháng 2. Bộ Thương mại và Hải quan Trung Quốc cũng công bố các biện pháp kiểm soát xuất khẩu mới có hiệu lực ngay lập tức đối với hơn 20 loại kim loại và công nghệ liên quan, trong đó bao gồm Wolfram, một loại khoáng sản quan trọng được sử dụng trong các ứng dụng công nghiệp và quốc phòng, cũng như tellurium, có thể được sử dụng để chế tạo pin mặt trời. Trung Quốc là nhà sản xuất tinh quặng Wolfram hàng đầu thế giới, chiếm hơn 80% sản lượng của thế giới, theo ước tính của chính phủ Hoa Kỳ. Bộ Thương mại Trung Quốc cho biết họ đã thêm 2 công ty Hoa Kỳ, công ty công nghệ sinh học Illumina và nhà bán lẻ thời trang PVH Group, chủ sở hữu các thương hiệu Calvin Klein và Tommy Hilfiger, vào danh sách các thực thể không đáng tin cậy, nói rằng họ vi phạm các nguyên tắc giao dịch thị trường thông thường. Trong một tuyên bố riêng, Cục Quản lý Thị trường Nhà nước Trung Quốc cho biết họ đang điều tra Google vì nghi ngờ vi phạm luật chống độc quyền. Các biện pháp này được chính quyền Trung Quốc thực hiện sau khi mức thuế 10% của Hoa Kỳ đối với hàng nhập khẩu của Trung Quốc có hiệu lực. Vào ngày 2 tháng 2, Bắc Kinh đã chỉ trích mức thuế của chính quyền Trung và tuyên bố sẽ kiên quyết bảo vệ quyền của mình bằng cách đệ đơn khiếu nại lên Tổ chức Thương mại Thế giới, WTO, và thực hiện các biện pháp đối phó tương ứng. Trong một tuyên bố vào ngày 4 tháng 2, Bộ Thương mại Trung Quốc xác nhận rằng họ đã chuyển các biện pháp thuế quan của chính quyền Trung đến cơ chế giải quyết tranh chấp của WTO. Các hành động của Hoa Kỳ đã làm suy yếu nghiêm trọng hệ thống thương mại đa phương dựa trên luật lệ, làm suy yếu nền tảng hợp tác kinh tế và thương mại giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ, và phá vỡ sự ổn định của chuỗi công nghiệp và chuỗi cung ứng toàn cầu, Bộ Thương mại cho biết. CNN bình luận rằng các biện pháp đối phó của Trung Quốc đánh dấu những gì có thể là đòn mở màn cho một cuộc chiến thương mại ăn miếng trả miếng mới giữa Washington và Bắc Kinh. Tuy nhiên, họ không loại trừ khả năng tiếp tục đối thoại hoặc đạt được thỏa thuận giữa hai bên. Trước đó, Nhà Trắng đã công bố mức thuế 10% đối với hàng nhập khẩu từ Trung Quốc vào ngày 1 tháng 2 như một phần của các biện pháp thương mại tương tự nhắm vào Canada và Mexico. Các mức thuế và cáo buộc đối với chúng là một phần trong những gì chính quyền Trung cho biết là nỗ lực buộc các quốc gia mà họ áp thuế phải chịu trách nhiệm về tình trạng nhập cư bất hợp pháp và dòng chảy của fentanyl và các loại ma túy khác vào Hoa Kỳ. Tổng thống Trump đã đồng ý ngay lập tức đình chỉ thuế đối với Canada và Mexico sau khi nói chuyện riêng với các nhà lãnh đạo của hai nước vào ngày 3 tháng 2, một ngày trước khi mức thuế 25% đối với hàng hóa nhập khẩu từ hai quốc gia này có hiệu lực. Cả hai nhà lãnh đạo đều nhất trí tăng cường an ninh dọc biên giới của họ. Tổng thống Trump cho biết vào ngày 3 tháng 2 rằng ông dự kiến sẽ nói chuyện với nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình trong 24 giờ tới. Cuộc trao đổi tiềm năng này diễn ra khi cả Bắc Kinh và Washington đều tìm cách định hình lại mối quan hệ của họ và giải quyết một loạt các vấn đề gai góc, bao gồm thâm hụt thương mại lớn, sự cạnh tranh về công nghệ và quân sự, và nạn buôn bán fentanyl. Các cơ quan thực thi pháp luật của Hoa Kỳ tin rằng một số thực thể có trụ sở tại Trung Quốc cung cấp các hóa chất tiền chất có thể được sử dụng để sản xuất fentanyl thành phẩm trong các phòng thí nghiệm do các băng đảng ma túy ở Hoa Kỳ và Mexico điều hành. Canada chỉ chiếm 0,2% số vụ tịch thu fentanyl tại biên giới Hoa Kỳ. Bắc Kinh đã bảo vệ những nỗ lực kiểm soát xuất khẩu các hóa chất tiền chất được sử dụng để sản xuất fentanyl, nói rằng động thái áp thuế quan mới nhất của Hoa Kỳ sẽ làm suy yếu nền tảng của lòng tin và sự hợp tác trong kiểm soát ma túy giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ. Có chỗ cho một thỏa thuận không? Mức thuế 10% mà Nhà Trắng công bố đối với hàng nhập khẩu từ Trung Quốc thấp hơn nhiều so với mức 60% mà Trump đã đe dọa trong chiến dịch tranh cử năm 2024 của mình. Trump vận động tranh cử với mục tiêu giành chiến thắng trong cuộc chiến kinh tế với Trung Quốc, và ngay trong ngày đầu nhậm chức, ông đã ra lệnh xem xét lại mối quan hệ kinh tế Mỹ-Trung, dự kiến vào ngày 1 tháng 4. Đợt xem xét này có thể mở đường cho Hoa Kỳ áp đặt thêm thuế đối với hàng hóa Trung Quốc nhằm giải quyết tình trạng mất cân bằng thương mại sâu sắc giữa hai nước. Tổng thống Trump cũng cho biết ông hy vọng hai nước có thể đạt được một thỏa thuận thương mại và cùng nhau giải quyết các vấn đề, bao gồm cả việc chấm dứt xung đột ở Ukraine. Người đứng đầu Nhà Trắng cũng đã tạm dừng việc thực hiện một đạo luật có thể cấm ứng dụng truyền thông xã hội TikTok trừ khi công ty mẹ tại Trung Quốc của ứng dụng này thoái vốn khỏi hoạt động tại Hoa Kỳ. Theo CNN, những vấn đề đó dự kiến sẽ được đưa vào các cuộc đàm phán đã lên kế hoạch giữa hai nước trong những tuần và tháng tới.
Bắc Kinh cũng đã ra tín hiệu về ý định tránh một cuộc chiến thương mại leo thang như cuộc chiến đã xảy ra trong nhiệm kỳ đầu tiên của Tổng thống Trump. Vào thời điểm đó, Nhà Trắng đã áp thuế đối với hàng trăm tỷ đô la hàng nhập khẩu từ Trung Quốc, trong khi Bắc Kinh cũng trả đũa. Kể từ đó, Trung Quốc đã đa dạng hóa nền kinh tế và các đối tác thương mại của mình, nhưng nền kinh tế phụ thuộc vào xuất khẩu của nước này đang phải vật lộn với tốc độ tăng trưởng chậm lại và những thách thức khác.